Hello, chào tất cả các anh em đã đến với channel của mình. Thì các bác có biết cái này là cái gì không? Đây, cái súng này. Đấy. Cái này hiện tại thì không có đạn nhé anh em. Cái này không có đạn. Và cái băng đạn ở phía trong kìa. Trong cái súng này là hồi nhỏ mình chơi này. Đấy, hồi nhỏ mình chơi thì lắp băng đạn vào đây. Để mình mở ra cho anh em xem nha. Đây, cái súng nó mở ra đây. Và đây nó thiết kế nó giống như cái kiểu một cái loại súng thật đấy. Ở đây thì có một cái loại cái vòng xoay này. Đấy, anh em thấy không? Một cái vòng xoay này. Và mình lắp một cái băng đạn khoảng 2, 4, 6, 8 viên đạn. Băng đạn 8 viên bỏ vào đây. Khi mà mình bỏ băng đạn vào đây này là mình gập lại. Mình gập cái súng lại. Mình gập cái súng lại này. Đấy. Và bắn nó nổ rất là to nha anh em. Và nó có thể bắn rách nguyên một cái tờ giấy luôn. Đấy, mình để cái tờ giấy vào mình bắn. Và nếu mà các bạn mà muốn mình làm mấy cái trò về cái súng này ấy, thì có thể comment phía dưới cho mình. Đó là những cái ý tưởng của các bạn. Và mình sẽ làm về cái ý tưởng của bạn. Và mình có từ cái súng này. Đấy. Thì rất là mong mọi người có thể là comment ở dưới một cái ý tưởng nào đấy để mình làm những cái trò đùa với cái súng này. Đấy. Và sau đây ấy, mình sẽ giới thiệu cho các bạn một cái món rất là đặc biệt luôn. Và mình nghĩ là ở Việt Nam không có, chắc chắn là không có. Thế đấy. Đây. Ten. Các bạn thử đoán cái này là cái gì? Đấy. Rất là nhiều chữ nhá. Nhiều các bạn có thể là lúc đầu nhìn thì các bạn cứ tưởng đây là cái chữ Tàu, nhưng không phải. Cái này là chữ của Nhật Bản đấy. Ở Nhật Bản thì họ cũng dùng chữ kanji, chữ Hán của Trung Quốc để viết những cái chữ này, những cái chữ tượng hình này. Đó là những cái chữ Hán của Trung Quốc đấy. Đây. Đây là tròn bộ nha các bác. Đây là tròn bộ 2 cây này. Và mình đã mua cái này ở cái cửa hàng tiện lợi. Cửa hàng tiện lợi nhá. Company ở Nhật. Thì ở Company Nhật thì nó bán cái pháo này. Rồi là pháo bông này. Đấy. Còn ở Home Center ấy là cái chỗ mà bán đồ dùng gia đình này, đồ dùng sửa chữa nhà cửa vân vân ấy. Thì ở đấy mình thấy thì họ cũng bán mấy cái loại này. Nhưng mà mình không xem rõ. Thì đợt sau mình sẽ làm clip. Mình đi đến đấy và mình sẽ tìm mua những cái loại pháo về chơi cho anh em. Và mình sẽ quay lên YouTube để mọi người có thể là vui vẻ với nhau. Đấy. Đây là 2 cây nha các bác. 2 cây. Và mỗi cây này là bắn được 10 phát. Bắn được 10 phát. Đây là cái ngòi này. Đây là cái ngòi các bác này. Đây. Mình châm lửa vào cái dây này. Và mình cố định cái cây này. Và sau đấy là mình sẽ bắn lên trên trời. Thì cây pháo hoa này thì mình dự định rất là làm nhiều video để up lên YouTube cho anh em xem. Thứ nhất là mình sẽ mổ bụng. Đấy. Mình sẽ mổ bụng cái cây pháo hoa này để anh em xem là phía trong cái cây pháo hoa này là có gì. Thì mình cũng giới thiệu sơ qua về cây pháo hoa này. Thì bên ngoài thì các bác cũng thấy đấy, nó in chữ rất là nhiều, chữ Nhật Bản này. Đấy. Và đằng trong này nó còn có một cái lớp này. Đây, đằng trong nó còn có một lớp này, cái giấy màu hồng này. Cái giấy màu hồng này nó giống như là một cái lớp giấy mỏng, giấy lụa đấy. Đấy. Còn phía đằng trong này. Phía đằng trong này là một cái loại giấy như là giấy cắt tông ấy. Đấy, rất là cứng. Mình bóp như thế này. Không méo. Và sâu đằng trong ấy, sâu phía trong của cái cây ống này thì nó có rất là nhiều cái chất mà mình nghĩ là thuốc nổ nó ở trong. Và nếu mà ra bên ngoài thực địa ấy, thì mình sẽ cố định ở phía dưới này. Mình cắm một cái cọc và mình cột như thế này. Sau đấy là mình châm lửa lên cái ngòi này là nó sẽ bắn lên. Thì như theo thông số của cái pháo này thì họ cũng minh họa cái hình đây. Một là cố định phía đằng dưới và mình châm lửa mình đốt.
thì chiều cao của cái này là hình như là bắn được 5 mét thì phải. Mình cũng chưa bắn nên mình cũng không biết, nhưng mà thấy nó viết thế này là bắn được 5 mét. Nếu mà các bác mà muốn xem cái clip mà mình bắn pháo hoa này thì hãy nhớ comment và đăng ký kênh của mình, vì những video sau thì mình sẽ làm cái video đó. Đấy, bắn pháo hoa nhé. Thì ngoài ra thì mình cũng sẽ mình sẽ nghĩ rất là nhiều trò đùa liên quan đến cái pháo này. Chẳng hạn như là mình châm lửa nhưng mà mình cầm như thế này. Mình đưa cái đầu này, đưa cái đầu bắn pháo này xuống nước để xem là pháo hoa mà đâm vào nước thì liệu nó có nổ hay là không. Đấy, nó có nổ dưới nước hay là không. Rồi là mình sẽ cắt bớt cái dây này, và sau đấy là mình sẽ bịt kín. Mình sẽ cắt cái dây này xuống như kia, và sau đấy khi mà mình châm cái này ấy, là mình bịt lại cái đầu này để xem khi mà châm lửa xong mà bịt cái đầu này thì cái pháo này nó nổ như thế nào. Đấy, đó là cái clip thứ hai mà mình muốn làm. Còn các bác mà muốn làm thí nghiệm vui đối với cái pháo hoa này ấy, thì mình sẽ làm theo yêu cầu của các anh em. Đấy, thì các bạn nếu mà có yêu cầu thì nhớ like, comment phía đằng dưới video này cho mình, để mình có thể lấy ý kiến, lấy cái mà ý tưởng của các bạn, mình sẽ làm về cái pháo hoa này. Thì ở Việt Nam thì người ta đã cấm pháo rồi, nên là những cái các bạn như là 2K chẳng hạn, hoặc là cuối 9X đầu 2K thì các bạn có lẽ cũng thỉnh thoảng Tết rồi có bắn pháo trộm thôi. Còn mình hồi nhỏ thì mình cũng được tiếp xúc nhiều, mình cũng được chơi pháo nhiều. Thế nên là bây giờ mình qua Nhật thì mình có điều kiện. Ở bên này thì họ không cấm pháo, nhưng mà cũng không phải là mình bắn tự do, mình phải xem những cái chỗ nào mình mới bắn được. Thì mình sẽ làm clip ra bờ sông để mình bắn cái này. Vậy là tổng cộng hiện tại thì là mình có 20 quả pháo, 20 quả pháo hoa. Rất là hoành tráng. Đây, cái lỗ để nó bắn pháo lên này. Không biết là nó bắn có cao, có to không nhỉ anh em nhỉ? Mình cũng rất là tò mò. Có thể là ngày mai mình sẽ ra bờ sông và mình bắn, kiểm tra xem cái uy lực của cái pháo hoa này như thế nào. Và các bạn hãy nhớ đăng ký kênh của mình nhé. Khi mà các bạn đăng ký kênh và nhấn vào cái chuông, biểu tượng chuông ấy, thì khi mà mình có những cái clip mới ấy, thì nó sẽ thông báo về cho các bạn, và các bạn có thể là những người vào xem đầu tiên, nhanh nhất. Đấy. Hai mươi quả pháo. 20 quả pháo. Anh em thấy không? Uy lực. Không thì mình sẽ chế một cây súng. Đấy, sau đấy mình cột cái này làm cái nòng. Đấy, và châm lửa và dơ như thế này. Và mình sẽ để phía trước mục tiêu nào đấy và bắn vào cái mục tiêu đấy. Giống như là cái này là một cái nòng súng, nó bắn ra súng. Đấy, thì cũng rất là nhiều trò chơi anh em ạ. Cơ bản mình có làm hay là không thôi. Đấy, nếu mà anh em mà nghĩ được những cái trò nào mà liên quan đến cái này thì hãy comment phía dưới để mình làm nhá anh em. Còn cả cây súng này nữa. Cả cây súng này, hôm sau ấy mình sẽ mua mấy cái băng đạn về và mình lắp đạn vào trong cái này và mình bắn, và mình sẽ quay chậm khi cái súng này nổ cho anh em xem. Cái súng này thì mình mua 100 yên, tương đương khoảng 20.000 tiền Việt Nam mình. Và một cái băng đạn có 98 phát bắn nhé. Như thế này là một phát bắn này, như thế này là một phát bắn này. Và một cái băng đạn đấy là bắn được 98 phát, cũng giá 20.000. Nếu mà các bác nào ở Nhật ấy thì có thể là đến cái cửa hàng Daiso. Daiso là cái hệ thống cửa hàng. Đây là hiện tại là những cái đồ chơi mình đang có nha các bác. Hiện tại đồ chơi mình đang có này. Thì ở Việt Nam các bác sẽ không có những cái loại đồ chơi như thế này.
Vì ở bên Nhật thì mình có điều kiện mình chơi những cái trò chơi, được chơi những cái dụng cụ như thế này thì mình sẽ chơi và quay lại làm clip cho anh em trải nghiệm. Cái này cũng nhiều người cũng rất là tò mò. Nhiều người 8x 9x hồi xưa thì cũng được chơi những cái loại như thế này, nhưng mà sau này thì không được chơi. Thế nên là các bạn cũng muốn nó quay về một lần tuổi thơ, nên là mình sẽ làm. Đấy, cái súng đạn bắn ra đạn lửa này. Còn cái này là pháo hoa này. Và mình nghĩ cái pháo hoa này thì mình sẽ làm được rất là nhiều trò chơi, rất là nhiều thí nghiệm cho anh em. Anh em chỉ việc đăng ký kênh của mình, đăng ký theo dõi kênh của mình này, rồi là like ủng hộ mình, comment ủng hộ mình. Và các bạn đừng quên đưa ra những cái ý tưởng, đóng góp cho mình để làm những cái trò với những cái đồ chơi này. Đấy. Thế bây giờ ở bên Nhật thì bây giờ cũng 12 giờ rồi, thế nên là tôi sẽ ngủ rồi. Và ngày mai mình sẽ làm những cái video mổ bụng cái pháo hoa này. Đấy. Rất mong nhận được sự ủng hộ của mọi người. Hãy nhớ like và subscribe kênh của mình. Xin chào mọi người, chúc mọi người ngủ ngon. Bye bye.